Tại tâm điểm quận 9 thành phố phía đông Sài Gòn, giữa nhịp đập phồn hoa của đại đô thị Vinhomes Grand Park, bên miền thiên nhiên lộng lẫy của công viên 36 hectare, một quần thể riêng tư biệt lập nơi mạch nguồn thịnh vượng của giao hòa sông nước, The Manhattan Glory. Quần thể những căn biệt thự trắng tuyệt mỹ nằm trải mình an nhiên giữa miền xanh khoáng đạt riêng tư, nơi chủ nhân tinh hoa đánh dấu di sản của riêng mình. Với những căn biệt thự mang hơi thở Đông Dương đương đại, trang nhã, tinh tế đầy kiêu hãnh bên giao hòa sông nước. Nơi dẫn lối phồn hoa từ những đại lộ mua sắm, giải trí ấn tượng. Cùng những giá trị sống thăng hoa vượt trên mọi chuẩn mực của những tiện ích thượng lưu đẳng cấp để nâng niu cảm xúc, nâng tầm trải nghiệm. Là đắm chìm trong những chiều hoàng hôn đầy xúc cảm nơi bến thuyền sang trọng, là lạc vào miền sông riêng tư trong thiên đường nhiệt đới của công viên Tropical Malibu hay công viên ven sông Manhattan Riverside. Nơi cộng đồng cư dân tinh hoa tận hưởng giây phút thư thái, gắn kết vẹn tròn với bộ sưu tập công viên chủ đề độc đáo. Là nuông chiều giác quan bằng những trải nghiệm thư thái và thăng hoa cảm xúc với những nguồn cảm hứng bất tận, nơi khẳng định chất sống riêng và gắn kết cộng đồng tinh hoa giữa vẹn tròn tiện ích đẳng cấp, nơi lan tỏa niềm kiêu hãnh thượng lưu giữa tâm điểm phồn hoa phía đông Sài Gòn, The Manhattan Glory, nơi hào quang lan tỏa.